Này Tuấn Khôi đi câu cá nha. Tuấn Khôi nhớ câu con cá bự nha. Câu con cá bự cho coi coi. Ôi Tuấn Khôi câu được con cua bự chảng luôn. Đã không? Ừ, cá sấu hết chạy luôn. Ôi đã quá. Con cá gì đó, dở cái giỏ lên cho coi nhiều cá chưa để quay clip nè. Ồ quá trời luôn ha. Rồi câu tiếp đi. Coi chừng ướt đồ nha. Rồi câu đã chưa? Rồi.